Tại sao tinh tinh và khỉ đột bất ngờ gây chiến? Một cuộc chiến giữa các loài linh trưởng có thể đang diễn ra trước mắt chúng ta. Các cuộc đụng độ giữa khỉ đột và tinh tinh là hiếm khi xảy ra, nhưng đã được ghi nhận trong một số trường hợp. Những xung đột giữa các loài này có thể xảy ra khi có sự cạnh tranh về tài nguyên, tranh chấp vùng lãnh thổ hoặc các yếu tố khác dẫn đến cuộc đối đầu giữa hai loài. Dưới đây là một số điểm quan trọng về các cuộc đánh nhau giữa khỉ đột và tinh tinh. Các tương tác giữa khỉ đột và tinh tinh thường không leo thang thành các cuộc đánh nhau toàn diện. Hầu hết thời gian chúng sống chung trong cùng môi trường rừng mà không có xung đột lớn. Cuộc đánh nhau có thể xảy ra khi cả hai loài cạnh tranh cho các tài nguyên hạn chế như thức ăn, nước hoặc môi trường sống thích hợp. Cạnh tranh này có thể dẫn đến các cuộc đụng độ bạo lực. Khỉ đột, đặc biệt là con đực lớn, có xu hướng bảo vệ lãnh thổ của chúng chống lại bất kỳ mối đe dọa tiềm ẩn nào, bao gồm cả tinh tinh xâm lấn lãnh thổ của chúng. Tính hung hãn của tinh tinh. Tinh tinh nổi tiếng về tính hung hãn và sự cạnh tranh về lãnh thổ, đặc biệt là đối với các nhóm tinh tinh láng giềng. Chúng có thể mở rộng sự hung hãn này đến các loài khác như khỉ đột nếu chúng xem loài này là mối đe dọa. Kết quả của những cuộc đánh nhau như vậy có thể khác nhau. Khỉ đột thường lớn hơn và mạnh mẽ hơn so với tinh tinh, nên chúng có lợi thế về sức mạnh vật lý. Tuy nhiên, tinh tinh nổi tiếng về sự thông minh và có thể sử dụng công cụ hoặc chiến thuật phối hợp trong các cuộc đụng độ. Các nhà nghiên cứu đôi khi quan sát và ghi nhận những tương tác này để hiểu rõ hơn về động thái giữa hai loài và các yếu tố gây ra xung đột như thế nào. Cần lưu ý rằng các cuộc đánh nhau này không phải lúc nào cũng thường xảy ra, và cả khỉ đột và tinh tinh thường có xu hướng tránh xa cuộc đối đầu khi có thể. Chúng đã tiến hóa để thực hiện những nhiệm vụ sinh thái khác nhau trong môi trường sống chung để giảm thiểu sự cạnh tranh trực tiếp. Khi xảy ra xung đột thường là do các tình huống cụ thể và không nên coi là hành vi điển hình của cả hai loài. Các bạn có thể đặt mua áo Godzilla hoặc khủng long tại trang áo-godzilla.com để ủng hộ mình. Hình ảnh được in vào áo bằng công nghệ in chuyển nhiệt đem lại chất lượng cao nhất. Tuy nhiên, trong những năm gần đây thì điều này đã thay đổi. Đó thực sự là khoảng thời gian bạo lực trong vương quốc động vật. Tinh tinh và khỉ đột đã chung sống hòa bình trong nhiều năm, nhưng vào tháng 2 năm 2019, các nhà nghiên cứu đã bị sốc khi chứng kiến một hành động bạo lực tàn ác ở công viên quốc gia Loango của Gabon. Các nhà nghiên cứu từ Đại học Osnabrück và Viện Nhân chủng học tiến hóa Max Planck ở Đức đang nghiên cứu hành vi của những con tinh tinh trong công viên quốc gia khi họ quan sát thấy hơn 20 con tinh tinh đã vô cớ tấn công 5 con khỉ đột vùng đất thấp phía Tây, gồm một con lưng bạc, 3 con cái trưởng thành và một con sơ sinh. Cuộc chiến kéo dài gần 1 giờ giữa hai nhóm đã cướp đi sinh mạng của con khỉ đột sơ sinh. Nó bị lũ tinh tinh bắt và đánh chết. Càng sốc hơn khi sự việc đau thương lại lặp lại vào tháng 12 năm đó. Tại cùng một công viên ở Trung Phi, lần này 27 con tinh tinh đã đối đầu với 7 con khỉ đột trong một cuộc chiến kéo dài khoảng 79 phút và khiến một con khỉ đột sơ sinh khác bị giết. Không rõ liệu những con tinh tinh này có liên quan đến vụ việc đầu tiên hay không. Bất chấp điều này, câu hỏi về nguyên nhân gây ra những cuộc tấn công tàn nhẫn này vẫn còn đó. Để đi sâu vào vấn đề, chúng ta hãy nhìn vào lịch sử phong phú và mối quan hệ của hai loài này. Mối quan hệ giữa hai loài đã trở nên xấu đi. Có rất nhiều thuật ngữ để phân loại khỉ đột và tinh tinh, đó là vượn, linh trưởng, vượn lớn, khỉ. Cho nên khiến mọi thứ có thể trở nên khó hiểu. Vì vậy, để cho đơn giản, cả khỉ đột và tinh tinh đều là loài linh trưởng, một nhóm sinh vật bao gồm cả con người. Khỉ đột là loài linh trưởng lớn nhất còn sống, nhưng đừng để điều đó đánh lừa bạn. Những con vật này được mệnh danh là gã khổng lồ hiền lành và thường sống và di chuyển theo nhóm nhỏ. Khỉ đột lưng bạc là một con khỉ đột đực trưởng thành sẽ dẫn đầu đàn. Khỉ đột vùng đất thấp phía Tây là một phân loài chủ yếu sinh sống ở các khu rừng mưa nhiệt đới ở Trung Phi, bao gồm cả vườn quốc gia Loango. Những con đực trưởng thành ở vùng này nặng trung bình 136 kg và có thể cao tới 1m83. Con cái trưởng thành nặng trung bình từ 68 đến 90 kg và cao tới 1m37. Tinh tinh thì không khác nhiều lắm. Giống như khỉ đột, chúng sinh sống chủ yếu tại các khu rừng nhiệt đới ở châu Phi, bao gồm cả Loango, và ăn những thứ tương tự như thực vật, trái cây hoặc côn trùng. Tinh tinh thường cao từ 91 đến 168 cm khi đứng thẳng. Con đực có thể nặng tới 70 kg, trong khi con cái có thể nặng tới 50 kg. Tuy nhiên, không giống như họ hàng linh trưởng yêu chuộng hòa bình của chúng, sự hung hãn và bạo lực là cố hữu ở loài tinh tinh. Trên thực tế, tinh tinh đực thường tấn công lẫn nhau vì tranh chấp lãnh thổ.
Nghiên cứu cho thấy bạo lực giữa tinh tinh với tinh tinh khá phổ biến, cho thấy tinh tinh có xu hướng giết chóc. Một lời giải thích hợp lý có thể là việc chiếm được lãnh thổ mới thường đồng nghĩa với việc có nhiều lương thực và tài nguyên hơn mà có thể khan hiếm ở một số khu vực nhất định. Tuy nhiên, hầu hết các hành vi hung hăng mà tinh tinh thể hiện đều nhắm vào đồng loại của chúng. Do những điểm chung giữa tinh tinh và khỉ đột, hai loài linh trưởng này đã phân chia lãnh thổ, thức ăn và các nguồn tài nguyên khác một cách hòa bình trong nhiều năm. Theo Simon Pika, nhà sinh vật học nhận thức tại Đại học Osnabrück, người ta thường xuyên quan sát thấy hai loài này tương tác hòa bình khi kiếm ăn trên cây và thậm chí chơi đùa với nhau. Tuy nhiên, các cuộc tấn công tàn bạo diễn ra vào năm 2019 cho thấy căng thẳng có thể gia tăng giữa hai nhóm. Cuộc chiến tranh của khỉ đột. Người ta thường nói việc chia sẻ là một điều tốt đẹp, và nhiều loài trong thế giới động vật tuân thủ quy tắc đó. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi sinh kế bị đe dọa? Theo một nghiên cứu mới được thực hiện bởi các nhà nghiên cứu đã quan sát các cuộc chạm trán bạo lực, sự cạnh tranh về nguồn tài nguyên hạn chế có thể là một yếu tố thúc đẩy bạo lực. Với tình trạng biến đổi khí hậu ngày càng gia tăng và nguồn trái cây sẵn có ở Loango ngày càng giảm, bản năng quan sát thấy ở loài tinh tinh là tranh giành thức ăn và lãnh thổ có thể đã tác động và kích động những hành động tàn ác. Nhưng tại sao tinh tinh lại giết khỉ đột sơ sinh? Và liệu bạo lực có thể tiếp tục? Những câu hỏi này vẫn chưa được trả lời. Pika cho biết trong một thông cáo báo chí, chúng tôi chỉ mới bắt đầu hiểu tác động của sự cạnh tranh trong sự tương tác giữa hai loài ở Loango. Dù thế nào đi nữa, chúng ta cần phải lưu tâm đến vấn đề này. Loài người đang phải đối mặt với một cuộc chiến tranh giữa hai loài linh trưởng khác. Tinh tinh hung dữ như thế nào? Tinh tinh có thể và thường tấn công các sinh vật khác, bao gồm thành viên trong cùng loài cũng như động vật từ các loài khác. Sự hung dữ trong cùng loài. Tinh tinh nổi tiếng với hành vi bảo vệ lãnh thổ và có sự xếp hạng cấp bậc trong xã hội của chúng. Trong cộng đồng của mình, xung đột và sự hung dữ có thể xảy ra, đặc biệt là giữa các con đực cạnh tranh với nhau để thống trị. Những xung đột này có thể từ việc thể hiện qua tiếng kêu và tư duy đấu tranh đến các cuộc đánh nhau thể xác, có thể gây ra thương tích hoặc thậm chí là cái chết. Xung đột giữa các cộng đồng. Các cộng đồng tinh tinh hoặc đội có thể tham gia vào các cuộc tranh chấp lãnh thổ với các cộng đồng láng giềng. Những xung đột này có thể dữ dội và liên quan đến sự hung dữ của nhóm. Các xung đột giữa các cộng đồng này có thể dẫn đến thương tích và cái chết cho các thành viên tham gia. Hành vi săn mồi. Tinh tinh có thể săn mồi và giết chết các động vật khác để làm thức ăn. Chúng là những kẻ săn mồi cơ hội và có thể nhắm vào các loài động vật như khỉ, động vật có vú nhỏ, chim và thậm chí là động vật móng guốc non. Hành vi săn mồi này có thể liên quan đến sự phối hợp của nhóm và có thể rất tàn bạo. Sự hung dữ đối với con người. Trong một số tình huống cụ thể, tinh tinh đã thể hiện sự hung dữ đối với con người, đặc biệt là khi chúng cảm thấy bị đe dọa hoặc kích thích. Tinh tinh rất mạnh mẽ và các cuộc tấn công lên con người có thể gây ra thương tích nghiêm trọng. Sử dụng công cụ để tấn công. Tinh tinh nổi tiếng với việc sử dụng công cụ như que gậy và đá làm vũ khí trong các cuộc tấn công hung dữ. Điều này cho thấy khả năng lên kế hoạch và thực hiện các hành động hung dữ một cách chiến lược. Video phân tích mối quan hệ giữa khỉ đột và tinh tinh của kênh sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip tiếp theo.